Thời gian vừa qua, việc ứng dụng máy bay không người lái hay còn gọi là drone đã từng bước phổ biến và đem lại nhiều hiệu quả tích cực trong canh tác nông nghiệp. Nhiều doanh nghiệp đã tiến hành thử nghiệm sử dụng drone để phun thuốc bảo vệ thực vật trên nhiều loại cây trồng khác nhau. Tháng 5 năm 2021, công ty Quản Nông Xanh phối hợp với bộ phận cây ăn trái thuộc công ty dịch vụ nông nghiệp Lộc Trời đã thử nghiệm phun thuốc bảo vệ thực vật trên diện tích 4.000 m² trồng cây sầu riêng 3 đến 4 năm tuổi tại xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ. Theo đánh giá của bà con nông dân, phương pháp phun bằng drone đạt hiệu quả cao hơn so với kỹ thuật phun bằng tay. Cụ thể, hạt thuốc phun bằng drone rất mịn nên sầu riêng hấp thu thuốc tốt. Phương pháp phun bằng drone trên sầu riêng rất hiệu quả về phòng trừ những bệnh thường gặp như sương mai, nứt thân xì mũ, thán thư, cháy lá. Ngoài ra, drone cũng giúp phòng trừ sâu, bọ trĩ, giúp kích trèo, chồi cây, cung cấp dinh dưỡng cho cây. Hơn 30 bà con trồng sầu riêng trong khu vực đã có những đánh giá tích cực về hiệu quả của phương pháp sử dụng drone nhằm trừ sâu dày và ngăn ngừa các bệnh phổ biến trên loại cây trồng này. Bên cạnh đó, thời gian phun thuốc cho cây bằng máy bay không người lái cũng được rút ngắn hơn so với phun tay thông thường, phủ được ở những tầng lá cao. Độ mịn và độ phủ của thuốc trên lá được đánh giá là đồng đều bằng phương pháp thử giấy quỳ trên lá. Với những thử nghiệm phun thuốc bằng drone, tập đoàn Lộc Trời từng bước hoàn thiện chuỗi dịch vụ nông nghiệp hiện đại mà đơn vị đang cung cấp cho bà con nông dân trên khắp các vùng miền cả nước. Từ đó, góp phần nâng cao chất lượng nông sản, giảm thiểu sức lao động cho bà con nông dân.
Quản Nông Xanh, vì người nông dân bớt vất vả.